Anh ơi. Ôi. Sao đấy? Anh ơi. Em yêu anh. Anh cũng yêu em. Nhưng mà em yêu anh cơ. Vậy thì anh cũng yêu em. Chỗ tí như đấy, tí như đấy. Anh có biết cái trên nó bị chán không? Anh có. Vậy anh hát với em nhá. Em là nó bị chan cho. Nó bị chán. Hai Nani desu Chocometto Nakemara Latte. Em đợi anh đi mua ít đồ nhá. Lúc nào về anh nhắn tin cho. Bây giờ anh đang ở quán ấy. Khiếp, kinh, nói chuyện lạnh lùng gớm. Ôi trời, tí về nhắn tin cho anh nhá. Bây giờ đang thanh toán không nhắn tin được ý. Nếu em có nhớ hay vẫn vô lưu thật vừa tai, ngồi ngay ngắn lắng nghe anh hát cho em một bài. Dù cho anh trông hơi nghiêm trọng, đừng cười anh, đừng có chê. Bình thường anh ngân nga rất mượt, sao hôm nay lại sống như thế? Nào, thôi được rồi. Bây giờ Ly dạy tả cho cô này nào. Dạ thưa cô, với câu này ta áp dụng công thức Nhắc kìa, cậu Tùng mau nhắc bạn đi kìa. dạ Em có biết gì đâu ạ? Thế hả? Thế mà cô lại tưởng hai đứa thích nhau cơ chứ. dạ không phải đâu cô, em sao thích nó được ạ? Thế thì thôi, không phải thì thôi. Cậu cũng chỉ hỏi vậy thôi mà. Không phải thì càng tốt, mà nếu phải thì cũng càng tốt, có sao đâu. Em không bao giờ thích nó đâu à? Im nha, cô vẫn đang nhìn đấy nhá. Im đi. Rồi lên đây, nhưng cô biết thì sao? Kệ đi, làm sao mai biết được. Cô không để ý đâu. Ngồi tên này thôi đấy. Rồi, tiếp tục với con sườn ạ. Ôi trời ơi, cái thằng Tùng kia. Cô nhớ là chỗ của mày ngồi dưới kia cơ mà. Sao mày cứ phải chạy đến chỗ con Ly ngồi thế nào nhỉ? Dạ thưa cô là tại vì là ở dưới đó nhìn không rõ nên là em chuyển lên đây ngồi để nhìn cho rõ hơn đấy ạ. Cả lớp nghe có điều không? Nhìn không rõ bảng hay là không nhìn rõ Ly đây? Ô cô ơi cô nói thế nghĩa là sao ạ? Thế mấy cái đứa này trong lớp không biết cái gì à? Hai đứa nó thích nhau đấy. Uầy. Cô không phải như cô nghĩ đâu ạ, không phải đâu. Thôi, tôi còn lạ gì mấy cái trò này của anh chị nữa. Lại còn giả vờ diễn cái nét đấy, giả chân. Tôi của trên này tôi nhìn thấy hết á. Chả qua tôi không muốn nói thôi. Mà thích nhau nó có sao đâu, cô ủng hộ mà. Cô ơi, không phải như cô nghĩ đâu ạ, em không thích nó đâu. Thấy chứ, đã bảo có biết rồi mà còn. Thôi thì từ giờ thằng Tùng cứ lên đấy ngồi đi. Cô đồng ý à? Thật ra yêu nhau ấy có sao đâu. Học trò mấy đứa tụi bay á, có còn lạ gì. Ngày trước cô là học sinh có hiểu mà, đúng không? Nên là yêu nhau ấy, nhưng mà học tốt, bảo ban cho tốt lên là cô ủng hộ hết. Không vấn đề gì cả, ok không? Thật đó cô? Không, em không ngồi với nó đâu cô. Cô nói thật mà. Đấy, cô sắp xếp chỗ ngồi rồi đó. Còn ngồi hay không ấy là tùy hai đứa thôi, ok chưa? Nào, thôi được rồi, bây giờ tụi mình tiếp tục nào. Ê, lộ nha, chúng mày ơi, lộ nha. Ồ, vậy mà giờ tôi mới biết nha. Chúng mày điên à? Thôi mày ngồi xích ra đi. Thế vẫn giận nào? Ngồi xích ra đi. Thôi, không giận nữa. Tùng có mua quà cho Ly đấy. Gì? Có hả? Nhắm mắt lại đi Ly. Ui, son xịn. Ui, sao Tùng biết Ly thích son này? Thì tại ai đó cứ đăng story nói bóng gió thôi, nên phải mua thôi. Nhưng mà Tùng mua son này ở đâu đấy? Sợ Tùng không dành mấy cái son cho con gái, xong rồi Tùng mua ở mấy chỗ kiểu pha ke ấy, hay là chúng nó bóc giá lên thì đau ví lắm. Cái vấn đề này ấy, thì Ly không phải lo. Tại vì cái đồ này ấy, Tùng mua trên sàn cam chính hãng ấy. Mua trên đó thì yên tâm vì được miễn phí vận chuyển toàn quốc, những cái voucher giảm ship lên tới tận 300k cơ mà. Vậy á? Ly tin Tùng đi. Trên đó ấy, cái trend nào cũng có, giá nào cũng hời. Đấy, xong rồi nhá, còn được tặng 60k cho những người mới như Tùng khi nhập cái mã Minh Nhật này này. Đấy, cái đó là Tùng xem được cái anh Nhật Minh hay diễn trên TikTok nói vậy nó. Ôi, Tùng giỏi thế. Thôi được rồi, Tùng ngồi đây với Ly đi. Cô mới Tùng rồi nha. Cô, này thì em không muốn ngồi cùng à? Vậy cái tấm ảnh này ấy, mà up lên group của lớp ấy thì thôi, coi như cả lớp biết, được chưa? Baby à, đừng giận nữa. Don't touch me. Ngồi xích ra. Ý là cái bàn này nó đủ chỗ cả 4 người luôn ấy. Tại sao mày cứ phải ngồi xích vào ta làm gì? Xích ra. Thật ra là hôm qua anh chỉ cho nó đi nhờ thôi. Để làm gì? Giải thích để làm gì? Cái gì đã xảy ra rồi ấy, thì nó đã xảy ra rồi. Và tốt nhất đừng nói thêm một điều gì cả. Tao không muốn nghe. Mẹ đi lại đây thôi mà, đừng giận. Xích ra. Nhưng mà thật ra anh... Vẫn dám nói. Để thôi, không nói nữa.
Múp à? Đừng gọi tao là Múp. Tao tên là Múp à? Ai là Múp ở đây? Tao có danh xưng tên tuổi đầu hàng, ok? Mày đừng có tự ý cho mình cái quyền gọi người ta như thế đây đi. Vô duyên. Bỏ ra. Được rồi anh hứa, lần sau để không chở ai nữa. Anh mà chở ai, anh quăng chìa khóa đi. Lại hứa nữa? Ê, anh thề mà, lần sau sẽ không bao giờ có chuyện tái phạm xảy ra đâu. Thôi được rồi. Tha cho nốt lần này thôi đấy. Nhưng mà chỉ nốt lần này thôi đấy nha. Còn lần sau nữa ấy thì cứ xác định đấy, biết chưa? Rồi, biết rồi, thôi lại đây thơm bắt nào. Anh ơi, anh mở cho em đi. Nắp chặt quá em không mở được. Thôi được rồi, tôi để anh mở cho nhá. Đây, nước của em đây, uống đi. Anh uống thử trước đi. Ngon em mới uống. Uống thử đi. Nước ngon lắm, em uống đi này. Có thật là ngon không? Thật, em béo của anh uống đi nhá. Như thế này mà anh bảo ngon à? Nước chẳng ngon gì cả. Em không thích uống nước này đâu. Anh đi mua cho em nước khác đi. Thôi nào em ơi, đừng khóc nữa. Thôi để giờ ra cho anh đi mua cho em nước khác nhá. Anh đi mua liền đi. Không em giận đó. Đi ra chỗ khác ngồi đi. Thích con duyên đi ra chỗ cái duyên ngồi. Đừng có lại gần đây nữa. Có chuyện gì đấy? Bận giảng bài quá hay thôi. Không có chuyện nữa. Chờ anh giảng nốt cho bạn anh câu này thôi, một tí thôi. Giờ ra chơi mà cứ ngồi giảng bài với nhau khó chịu. Thế thôi được rồi, tôi để anh dẫn đi ăn sáng nhá. Bé thích ăn gì nào? Em thích ăn bún cua. My ơi, Ơi, có chuyện gì đó? hình như áo cậu hơi có gì ý. Sao đi bà nhá? Áo tôi hơi giãn á. Tại anh nhá. Sao lại tại anh nữa? Thấy không, người ta giãn không nói người ta. Tại anh bắt đèn anh đó. Anh chờ em lâu chưa? Anh cũng mới tới à? Này em học tốt chưa? Mẹ muốn chết à. Thể giáo cho em một đống bài tập luôn ý. Sữa của em nè. Anh muốn lúc nào đấy? Em cảm ơn nhá. Hồi nãy anh còn tiện đi ăn mì cay với mấy đứa bạn anh, xong rồi anh tiện mua sữa cho em luôn á. Nhưng mà em thích Milo hơn cơ. Đi đi anh, em kể chuyện này hay cực kỳ luôn. Đấy nhá, anh biết không? Còn lính lớp em ấy là một cái con chuyên để luôn. Hồi sáng em bị thầy là bắt quả tang cơ mà. Ê, ý là dạo đây thầy hay có cái thằng tới đưa con Quỳnh đi học về nhở? Thằng nào đấy? Cái thằng Tuấn Anh gì bên lớp ai? Cái thằng hồi trước đánh nhau với thằng Mạnh lớp mình đó. Ô vãi lờ. Sao bây giờ con Quỳnh quen thằng đấy? Chắc là cũng vì cái này đấy. Mày nhìn thấy thằng này không? Nhà mặt phố bố làm to đấy. Mày cứ nhìn quả hát của nó kìa kìa. Chúng nó nói là thằng này mua gần 100 củ luôn á. Mẹ thích nhờ. Ngày nào có người tới đưa nó đi học về, xong còn được mua sữa cho nữa chứ. Mẹ sướng tết đấy. Tên của một trong hai anh ở ngoài đâu? Mà vào sổ là phải vào sổ cùng Ê, nhau. nó kìa. Mẹ cái lớp thằng này tan sớm vãi. Thì đương nhiên, lớp của nó có bao giờ phải sinh ở lớp đâu. Chả bù cho cái lớp lờ lớp mình. Đéo đéo nào phải ngồi nghe ca chú 12 giờ. Rồi làm hàng loạt các thầy cô giáo khác. Nghe dạo chơi lớp trưởng. Dạ vâng ạ, em biết rồi ạ. Được rồi, lớp nghỉ đi. Bạn ơi, bạn cho mình hỏi là lớp mình tan chưa vậy? Được về rồi đấy bạn. Thế bạn cho mình hỏi là bạn Trúc Quỳnh lớp mình về chưa? Trúc Quỳnh hình như là nó đang phải ngồi ở lại tổng sổ gì cho cô ấy. Bạn có tìm thử xem. Cảm ơn bạn nhé. Sao đây em? Mình về thôi. Nào, thôi rồi, đứng dậy nào. Về một bánh su kem cho. Được bao lâu anh cầm luôn cho? Anh nhanh lên. Đây, ok, chờ anh tí. Đấy, bắt đầu cả thèm trong chán rồi đấy. Tao thề mấy thằng này đúng kiểu phục tùng con này luôn ấy. Nào là xách cả ba lô cho này, mua bánh su kem cho này, xong rồi đi dẫn đồ, đi mua quà các thứ đồ luôn. Mẹ thề nếu tao được một phần trên thằng này, mẹ tao hút vội. Nhưng mà nhá, chở con này về tận Vũ Linh, xong lại vòng xuống Hán Đà. Thằng này liệu có bị ngu mày? Mày hỏi nó thì hỏi tao. Thôi rồi, đi về mẹ đi, muộn mẹ rồi này. Ê Phương ơi, tao hỏi tí. Giờ bên lớp thầy Tuấn ấy có nhận thêm người không mày? Hình như là có ấy. Mà sao vậy? Tại tao có chuyện cần hỏi thôi mà. Cảm ơn mày nhiều nhá. Vào đây anh. Ôi vãi. Phơ lờ, tin chuẩn à? Hình như là thật á. Hồi sáng nó chạy ra hỏi tao là lớp này còn trống không mà. Và ai? Thế thì đúng rồi. Thằng này mẹ công nhận si tình thật đấy. Anh ơi, lát về mình ghé cửa hoa để em đặt hoa cho mẹ em nhá. Em biết đâu, anh chở em tới đó mà. Nào, thôi được rồi, để anh đậu mũ cho nào.
Dạ. Tao thấy kiểu chỉ lợi dụng thằng này thôi. Hôm trước mày thấy không, mới còn dậm chân dậm tay này đã bình thường rồi ấy. Tao thật thằng này mà không nhiều tiền thử xem con này đá thằng ấy lâu rồi. Mẹ tao cũng nghĩ thế, chứ đéo bao giờ thấy này mua quà luôn đấy mày. Toàn là cái mua không à. Đưa đón quà cắp nói chung cái gì thằng ấy cũng lo hết trơn à. Con này phải lo đéo gì đâu đúng không? Anh ơi, anh ra xe trước đi, chế một lát nhá. Em con kìa. Hả? Mày tí con chó mày mấy cái đâu này. Mày chắp mồm nhá. Cậu chị con mày. Cậu trẻ con đi. Cậu ai Cậu lại né. nhưng mà kiểu chưa tỏ tình mà đã ôm là như nào. Không giỡn Nhưng mà à. bỏ ra. Nhưng mà có ai tỏ tình mà kiểu như này đâu. Nói đi. Mà nói cái gì? Nhanh lên vào lớp giờ. Thế bây giờ muốn nói cái gì mày nói được chứ? Có đi nhanh lên. Thích cậu. Thích gì? Nó lên. Em ơi có ai tỏ tình như cậu không? Nói lại đi. Có. Mạnh à mày. Huy ơi, em không đùa nó nhá. Đừng có mà nhém chằm chằm như vậy. Nãy giờ anh ngồi im mà. Anh chỉ đang ngắm cô bé nào xinh đẹp của anh thôi. Bạn gái của ai mà xinh thế. Anh vừa động về em á thì em biết tay em đó. Nắng nhiều ấy hả? Mắng nắng nhiều cơ. Huy ơi, em biết rồi nhá. Anh chụp lên em. Mày lên mặt đã xấu rồi. Bé yên tâm đi. Dù anh có chụp cam thưởng thì cỡ nào đi chăng nữa ấy, thì cũng không thể nào mà dìm nổi vẻ đẹp của em đâu. Anh không phải định em nhá. Em biết em đẹp tới đâu mà. Giỏi. Kìa, sao bé để rơi ăn. Thôi được rồi, chiều anh chở bé đi ăn kem Tràng Tiền nha. Anh cứ phải thế nhở. Nhưng mà anh hứa rồi nhá. Anh nhớ mồm ấy nha. Anh mà thất hứa với em á, để em không cho anh ngồi gần em nữa đâu. Rồi hả, bé cưng có ăn. Hai cô cậu bán cuối kẹo. Đang trong giờ học mà thích ngồi tán tỉnh nhau không? Đứng lên dậy. Đi ra ngoài hành là đúng của tôi. Đúng, mà chắc là mỗi mình mày bị phạt đó. Bọn đây sao? Em mà đây xem nào. Không phát à? Thằng này về chỗ y tao mà ngồi học chứ. Chỗ tao mà. Ok. Giờ tao về đây. Thôi anh về nhá. Anh tiết mẹ anh xuống. Sao? Lát sẽ đá anh xuống. Anh đừng để bé một mình nhá. Anh về nhá. Mẹ anh Thế mà mày đi tham quan không? thì ngày mai tao cũng Ngày mai thực sự đang có một kế hoạch đi đấy. Nhưng mà đi nhá. Tùng ơi. Tùng ơi. Hả? Đi đá bóng không mày? Thôi chúng mày đá đi, tao đang bận rồi. Thế nhá. Lớp trưởng ơi. Hả? Hôm nay bạn cho tôi với cả người yêu tôi ở lớp tiết thể dục nhá. Tại người yêu tôi bị đau bụng nên tôi phải ở lớp chăm người yêu tôi ấy. Con người mày đau bụng nhưng mày đau bụng đâu mà ở lớp? Đi mà có gì bạn giúp tôi với nhá. Thế á. Chúng mày vào đi. thế không? Sao đi biết? Ê hai đứa tụi bay ơi. Ê, Hả? lên phòng tin đi thấy tao gọi rồi kìa, nhanh lên. Thôi cứ lên trước đi thì bọn tao lên sau. Đi đi. Nhìn như này rất người thôi. Xem nào. Ôi anh thương. Thôi chiều đi ăn kem nhá. Kem gì? Ăn kem Tràng Tiền ấy. Không, thích ăn kem thịt cơ. Lên đây. Kéo cái động sách không? Tắt mày quay đi, quay cái rồi. Tắt mày quay đi. Anh đút cho miếng ăn nhá. Nhằn nào. Thêm mông đấy này. Đi ăn nhá. Sao, không thích à? Thế lại đây xem nào. Miếng nữa nào. Ăn nhá. Ăn đây, ăn nào. Thật ra tao thấy là cái thợ chụp ảnh bên bọn A Sáu thuê nó cũng ok á mày. Tao nghĩ là mình nên thuê thợ chụp ảnh riêng cũng được mà. Thôi bọn mình đi chỗ khác bán đi, chỗ này hơi nhạy cảm. Đi.
Như ban nãy chồng cờ thì hiệu trưởng cũng nói rồi đấy, là trường mình gặp vấn đề này, đang có những cái cặp đôi tình trạng yêu nhau ấy mà nó kiểu vượt quá cái mức học sinh ấy nhá. Lớp mình cũng ý thức mà tém lại đi nha. Tôi không tiện nói tiền đây đâu ấy, nhưng mà cũng biết ý thức lại, hạn chế lại, kiềm lại cảm xúc của mình đi, biết chưa? Má tính ra này về sớm. Tôi làm gì vậy trời? Tao là thật mày, tao tưởng đâu cái khách sạn không á. Thôi, dưới xanh đâu. Em sao kìa dưới. Hello em. Anh đi đâu mà lâu nè? À thì anh đi mua sữa cho em nè. Không, em đã bảo thích có Milo rồi cơ mà. Không uống sữa dâu đâu. Thế thôi được rồi, thôi để đi mua sữa khác cho em nhá. Anh đi mua sữa khác cho em đi. Thôi được rồi, tí đi mua Milo cho. Thế còn được. Nào, cho em vào chứ. Em đang lạnh á. Anh làm gì đấy? Dậy luôn tay vào trong. Anh ngủ thế nhỉ? Đừng có mang nghịch em đang cáu á. Nãy cô giáo lớp anh mới cho em vào sổ đầu bài đó. Tại anh á. Lỗi tại anh hết mà. Này thèm phát nào. Nhưng mà ở đây đông người. Anh. Ê Ly ơi. Hả? Mày làm xong cái phần này chưa? Tao đang tính để chiều làm nốt đấy. Mày xem giúp tao, có gì giúp tao cái phần này với nhá. Tại vì tao chưa làm xong cái phần này á. Thế nhá. Thế rồi. Có gì về nhà tao khác xem cho. Thế nhá. Tao cảm ơn nhá. Nào. Mạnh ơi, em sắp đặt với anh nhá. Anh có thể em đang trao đổi bài với bạn không? Anh bị làm sao ấy? Anh đi về lớp của anh đi. Bỏ ra đi. Thôi anh đi về lớp của anh đi. Nhanh trả chỗ chúng nó, cô giáo vào bây giờ. Không, muốn ngồi thêm một lúc nữa cơ. Được rồi, đi. Không, nhớ em lắm à. Đi mà lại. Hẹn hò xong chưa hai bạn ơi? Đây, thì từ từ, tao các bạn nó đi. Được rồi, đi anh đi đi. Vào lớp rồi, anh đi về đi. Lý nhở. Em đã bảo được rồi. Con phát nào đi. Mạnh mày có cút chưa? Em Biết. sao lại chỉ anh làm gì đâu. Bà nói một lần thôi nha. Mẹ em ly vãi cái lỗ. Nhìn cái từ này đó là danh từ. Đây là nói ra thôi nè. Rồi bây giờ chúng ta nhìn cái nghĩa của nó là Linh ơi, cho mượn cái bút. Đây, bút đây. Xin nhá. Mà Linh ơi, tiết sau tiết gì ấy nhở? Tiết sau á là tiết nó... Gì đây? Chúng mày thích nhau đấy à? Sao thằng Hoàng cứ quay xuống hỏi con Linh cái vấn đề gì đây? Liên quan. Tao đang hỏi tiết sau tiết gì mà. Ủa chứ mày không có thở có biểu à? Thì tao không nhớ nên tao mới hỏi chứ. Thế hỏi mày luôn đi, tiết sau tiết gì? Văn. Thì văn. Thế rồi. Ai hỏi mày là được. Sao phải thích bây giờ không thích gì ở đây? Ê Linh ơi, Hoàng đi căng tin này, Linh ăn gì không để Hoàng đi mua luôn. Cái gì? Tao có đang nghe nhạc không đây? Linh ơi, Hoàng đây. Hả? Mày nghe nhầm đấy. Tao gọi thế bao giờ đâu. Ăn gì? Mua giúp tao hộp xôi nhá. Nhớ bảo người ta là không cho hành nhá. Ok. Thế con này ăn gì? Thì tao đi mua luôn cho. Đạo như nó đi. Cũng một hộp xôi không hành. Xôi của hai mẹ trẻ đây, ăn đi. Cảm ơn. Xong rồi nãy tao có dư một lọ Milo này. Cho mày này. Thế còn của tao đâu? Thì tao bảo dư một hộp thôi mà. Nên là cho, với cả là đó giờ toàn thấy mày uống trà sữa chứ có bảo thấy mày uống Milo đâu. Hai đứa chúng mày. Tao nghi lắm nha. Liệu có đang đúng với những gì tao đang suy nghĩ không đấy? Con này bị gì? Điên. Ê Phương ơi, mày đổi chỗ cho tao thế này đi. Đi. Sao thế này đổi? Đổi đi, xuống chỗ mày ngủ tí. Sao thế chứ không đổi luôn đi? Giờ tiết cuối rồi đổi làm gì? Thế trước bà chủ nhiệm không dám đổi. Thế nên mày phải đổi thế này chứ. Thôi được rồi, xuống đi. Hay là mày chép bài hộ tao? Không. Không có chép gì đâu. Tao bảo tao xuống với tao ngủ vậy. Không có chép gì đâu, mệt lắm. Hoàng ơi, đó giờ Hoàng đã được ai tặng quà bao giờ chưa? Hoàng á? Hoàng chưa. Với cả Hoàng là con trai nên mà vấn đề này Hoàng không quan trọng lắm. Vậy á?
Nếu thế thì cái này tức là sao vậy Linh? Không lẽ hôm nay Hoàng không biết ngày gì à? Ngày á? Ngày 14. Trời, rời quá. Thôi để chiều về Hoàng thôi. Hoàng không cần làm vậy đâu. Ngày hôm nay cứ để Linh tặng Hoàng món quà đi. Ngại quá. Đã biết mấy vấn đề này ấy, Hoàng phải là người chủ động nhé. Sao lại để Linh chủ động như này nhỉ? Thôi dù sao thì cũng cảm ơn Linh của món quà này nhá. Ôi, món quà ý nghĩa quá. Đúng Hoàng biết đấy là cái gì đấy? Hoàng thấy nó giống như kiểu là thư tình ấy nhở? Đúng rồi đấy. Nhưng mà sao lại là thư tình nhở? Thì kiểu mình cũng muốn đáp lại tình cảm của cậu bằng một tấm thư tình ý. Ý là người ta cũng thích ý. Nhưng mà kiểu ngại nói mấy cái lời như này ấy. Nên là thôi Hoàng quét tạm cái mã trên hộp quà đi. Rồi Hoàng sẽ thấy điều bất ngờ. Keep this love in a photograph. We made these memories for ourselves, where our eyes are never closing, our hearts are never broken, and time's forever frozen still. So you can keep me inside the pocket of your ripped jeans. Trời ơi, xúc động à. Mình không nghĩ một ngày sẽ được chủ động đáp lại tình cảm như này đâu ấy. Trời ơi, có thể nói là sắp khóc luôn. Trời ơi, câu mà Linh chọn quà cũng khéo thật sự luôn ấy. Cái mùi sữa tắm này đúng thơm luôn ấy. Ôi, kiểu đặc trưng luôn ấy. Ôi, thơm dã man, thơm mà đúng không? Hay là tối nay bọn mình đi ăn mì cay đi, nhân cái dịp này này. Tối có gì Hoàng đón cho? Ô thế á? Hoàng biết nhà Linh luôn hả? Biết chứ. Người yêu mình lại không tìm hiểu kỹ, làm sao ấy được nhở đúng không? Ôi. Tao biết hết rồi ấy nha. Hai đứa mày đang quen nhau phải không? Không phải như mày nghĩ đâu. Thôi cô vào lớp ạ. Chính thức quen nhau rồi đấy hả? Để sao không đi chung nhở? Nào, đừng có trêu. Hả? Sữa này. Nhỏ, có sữa uống buổi sáng luôn cơ đấy. Con quỷ này nữa. Tao giận bây giờ đấy. Này, thích không? Cho mày luôn á. Tôi không dám má ơi. Sữa riêng của má ai mà dám uống. Ê Phương Anh. Gì? Lát tiết 3 đổ chỗ cho tao với. Đây, lên luôn đi. Đừng giận nha, ngày mai tao mua trà sữa trả ơn cho. Rồi, tao biết rồi, mày cứ lên đó mà ngồi. Lên đi. Sao tiện lên đây ngồi? Mới đổ cho Phương Anh rồi. Đang làm gì đấy? Làm bài tập. Thôi, đừng làm nữa, gãy lưng cho bạn ngủ đi. Thôi được rồi, nằm xuống đi, gãy cho. Cái gì đấy? Thầy Tháo nhìn thấy bây giờ. Nằm tí thôi, thầy không biết đâu. Tùng ơi, đi đá bóng không? Đúng rồi, đi đủ người đi mày ơi. Thôi, chúng mày cứ đi đá đi. Chiều nay tao có hẹn đến cầu với cái ly rồi. Ê, vật mới luôn đấy hả? Không, vật này của Tùng cho tao đấy. Chiều nay tao với Tùng đi đánh cầu chung với nhau á. Kinh, bà thì sướng rồi. Chính thức quen phát là bỏ bạn luôn. Nào, đừng có mà nói thế. À, hay là chiều mày đi chung không? Thôi, tao không có tham gia mấy cái vụ ấy đâu. Mày cứ đi đánh đi. Ly ơi, xong chưa? Mình đi thôi. Ly xong rồi đây. Thôi tao đi nhá. Còn tao đi nhá Phương Anh. Đưa đây, thôi đưa anh cầm cặp cho. Đưa Tùng cầm cặp cho. Nào, thôi đi nhá. Này Ly, Tùng có cái nick Liên Quân không chơi này á, cho Ly đó. Nhưng sao lại cho Ly? Tùng không chơi à? Gớm, người ta cho thì nhận đi. Không phải, tại vì là Tùng nhiều ác quá ấy mà. Ly cầm ác này mà chơi. Ác này có Aya công chúa cầu vồng đó, Ly thích đó, cầm lên mà chơi. Ui vậy á? Đâu, để Ly coi nào. Tùng ơi, công nhận là không hổ danh mày là con tài phiệt. Gái này theo cả đàn, tiền thì tiêu cả đống. Nhưng mà tao chỉ đổi mỗi Ly thôi. Ê, nhưng mà sao mày dư làm ác vậy? Còn ác nào không cho tao với? Thật ra là tao cũng cày cháy hết mà. Xong rồi có mấy cái sự kiện nhận quà ấy, tao chăm làm mới có quà thôi. Sự kiện gì? Sao tao chơi mà chả thấy mấy cái sự kiện đấy vậy? Mày chả thấy gì cả. Nè, nhà hè này có cái sự kiện hè cháy Liên Quân. Lần đầu tiên Liên Quân chơi lớn, phát miễn phí quân huy toàn bộ server. Số lượng quân huy lên tới phải tầm 2 tỷ quân huy hữu hạn đấy. Vãi, thật á? Mày tham gia cái sự kiện này từ ngày 11 tháng 6 cho tới ngày mùng 6 tháng 7 là mày sẽ nhận ít nhất là tầm 300 quân huy hữu hạn. Mà nhiều nhất ấy là 4.200 quân huy hữu hạn cơ. Như thế thì mới thỏa sức sắm skin lên tới bậc SS hữu hạn mà không phải là vấn đề gì cả. Đúng nhá? Nhưng mà kiểu tao thi thoảng mới chơi thôi, chứ không phải là ngày nào cũng chơi cho bọn con trai chúng mày đâu. Ê, kẻo mày tưởng thơm như anh ở chả thơm tí nào. Mày điên à? Bắt đến mấy ấy, thì vẫn có thể nhận được. Miễn là trong thời gian sự kiện vẫn còn diễn ra thì vẫn nhận được, ok chưa? Chẳng nhẽ mày lại bận tới cái nỗi mà không có đủ một ngày để chơi game ấy hả? Cái này tao thấy hơi vô lý đấy nha. Ê, thế hợp lý nha. Ê, phải kết bạn á. Ê, kết bạn đi rồi ba đứa mình chơi chung. Vô đi. Mày đánh lên gì? Tao đi rừng thôi nha. Tao đi A đi. Con Ly mày đánh Aya đi SP cho tao. Không, tao đánh Aya cơ. Tao chỉ theo rừng thôi, mày tự lo đi. Về tập mẹ đi.
mà cười à, chị này hay nhờ. Đang trong giờ mà thích ngồi tán tỉnh nhờ không? Nào đứng dậy tôi nào, đi ra ngoài. Nam ơi, đổi chỗ cho tao đi. Mày lên đây ngồi đi, để tao xuống đây ngồi cho. Ủa, sao thế lại đổi? Kêu đổi thì cứ đổi đi, hỏi nhiều thế. Lên đây đi, bực hết cả mình. Đi căng tin này, không biết có ai cần nhớ mua gì không nhở? Phương. Hả? Mua xôi không, tao mua hộ cho. Được. Em mua giùm tao 2. Thôi. Thôi mày đi một mình đi. Tao không đi đâu. Đi Phương ơi, tao mày đi. Mắc mớ thì phải nhờ cái thằng vô đến làm cái gì. Đi, bọn mình tự đi được mà. Đi. Ok đi. Cái con Ly này, sao tự nhiên đổi chỗ rồi ngồi làm gì? Mau về chỗ đi. Không, cô em không có về đâu. Ngồi cả thằng Tùng em khó chịu lắm. Hai cái đứa tụi mày lại cãi nhau đúng không? Thôi cô kệ đi, người ta đã không muốn thì ép người ta làm gì nữa hả cô? Đấy, cô nghe rồi chứ ạ? Cái loại vô ơn có mơn nơi cũ, nên là em phải trả người, em phải làm cái gì nhưng mệt. Ui dào ôi, tôi đến hạ hai anh chị luôn á. Thế cái thằng Tùng này, cái Ly nó vừa kiểu xinh đẹp trắng trẻo như này, mày lại không thích nó, mày tơ tưởng em nào? Dạ thôi, người ta là đội tuyển bóng của trường cơ mà. Đi đâu á mà chả có người theo đuổi. Nên là mỗi người một em đâu có sao đâu. Ôi, nghe tụi mày nói xong mà cố bực hết cả đội tóc giả đây này. Vào đây, vào đây ngồi tao đặt bụng cho. Thôi, làm gì còn chỗ nữa mà ngồi. Cứ vào đây. Xích ra. Vào đây ngồi. Lâu lắm rồi không nặn bụng cho mày đấy. Vào đây nghe ta xem nào. Ê, dạo này thấy mày bớt mụn hơn rồi đấy này. Trông có vẻ đẹp trai hơn rồi đấy. Đấy chưa? Nghe tao là chỉ có chuẩn thôi. Mày nói thế thằng Tùng lại đánh tao bây giờ đấy. Ôi dào ôi, tao với nó á, có là cái đéo gì của nhau đâu mà mày phải sợ. Ê, mà tối nay mày rảnh không? Kéo danh tao phát đi. Kẻ tinh anh Hoài không lên được cao thủ luôn đấy nè. Sao không bảo thằng Tùng ấy? Nó chỉ kéo mấy em khối dưới thôi. Mà có mày ở đây rồi á, thì việc gì tao phải nhớ làm cái gì đúng không? Đấy, xong rồi đấy. Ok, vậy tối thế nhá. Má đầu vãi. Rồi ok, tao về chỗ nhá. Tùng ơi tao về đây. Nhớ tối kéo ra lên cao thủ đấy nhá. Đúng là người ăn không hết, kẻ lần chẳng ra. Hay đấy. Ê, hồi đấy thằng Tùng Mắc gì cọc. Đừng mà nhắc cái tên thằng đó trước mặt tao. Tùng cái gì? đừng nói với tao là chúng mày lại mới chia tay nhá. Thích nói sao cái Tùng thế? Tao chỉ định bảo mày là ấy, là nó đang kiếm mày thôi. Bảo nó tao bận rồi, biến đi, có trai mới rồi. Khiếp. Này đi date với ai mà trông có vẻ ăn mặc lồng lộn phết nhá. Đi với Tùng á. Thật ra tao với Tùng mới quay lại rồi ấy mày. Hôm qua ấy, trời thì mưa rõ là to, nhưng mà Tùng ấy chạy sang tận nhà tao để xin lỗi to. Trông thương lắm ý mày. Nhưng mà sao mày bảo tao là... Theo tao ấy thì sống phải biết lượng thứ. Thế nên là tao quyết định sẽ cho Tùng một cơ hội. Nhưng mà khoan... Thôi tao đi nhá, có gì chiều muốn trà sữa cho. Bye bye. Mày ơi. What? Ơ kìa, mày. Mày nín. Mày định bảo với tao là mày lại chia tay rồi đúng không? Tao thề luôn, đây sẽ là lần cuối tao liên quan đến thằng đó nhá. Mày mà thấy tao liên quan đến thằng đó một lần nào nữa ấy, mày cứ vả thoải mái vào, vả thật nhiều vào. Tao không muốn liên quan thằng ấy nữa đâu. Ly ơi, eo ơi, câu chuyện cái anh hôm trước mày giới thiệu của tao ấy. Eo ơi, nói chuyện duyên dáng mà lại còn tinh tế nữa. Duyên ơi, Sao? Muốn cái gì? cậu có thể gọi là trả lại mình tất cả những gì mình đã tặng cậu trong lúc yêu nhau được không? Cái gì? Chia tay nổi quá. Oh my god. Tùng ơi, tao thật không thể ngờ được mày chơi chuyện cớ vậy luôn đấy hả? Đấy, trả đi trả, đây. Trả đây, kẹp chọc đây, trả đây. Kính đây, trả hết luôn. Đây, mày lấy cái gì mày lấy hết luôn đi. Cầm hết vé mà cho con bầu mỡ của mày dùng đi. Với cả là còn cả cái khóa học trên Prep nữa ấy. Gì? Khóa học thì sao? Này, mày đừng nói với tao là đến cả cái đó mày cũng đòi nhá. Thì như ban đầu chúng ta đã thỏa thuận thì cái đó mình mua về cho cậu học IELTS với cả 2SK mà. Học xong cái đó ấy sẽ nhận lại được 100% học phí. Tiền đó chúng mình đã cùng nhau thống nhất là để đi du lịch 1 tháng rồi. Nhưng mà bây giờ mình chia tay nhau rồi thì cậu phải đưa lại cho mình học chứ. Trời ơi, bao nhiêu công cày quốc ngày nào cũng học. Sắp tới cái lúc hoàn tiền rồi nó đòi như vậy là sao trời. Không được. Đúng rồi, mình sẽ giả vờ yêu lại nó. Rồi tới lúc bây giờ nhận tiền xong mình sẽ chia tay. Nhở. Tùng ơi, Tùng, thật ra ấy là nãy giờ tất cả những thời gian đó ấy là tớ chỉ đang thử lòng cậu thôi. Tớ biết là tất cả mọi thứ cậu cho tớ ấy đều là của cậu. Nhưng mà cậu thử nghĩ đi, gần đó thời gian mình quen nhau, mình yêu nhau, bao nhiêu kỷ niệm. Mà bây giờ đùng một phát chúng ta chia tay nhau thì sẽ còn vương vấn biết bao nhiêu
nhiều điều khó nói đúng không Tùng? Thế nên là gì? Tớ sẽ vì cậu, vì đoạn tình cảm này mà sẽ quay lại với cậu. Đây là Tùng ạ. Mình yêu nhau từ đầu nhá. Tớ cũng đồng ý. Bây giờ mình đi ăn nhá. Dạ, ok Tùng. Tùng ơi, bây giờ cậu ở bất cứ nơi đâu thì chắc chắn nơi đó sẽ có tớ. Ok, mình đi nhá. Ê, đừng người ta bảo về này. Xin lỗi bà nhá. Cái này là tôi chỉ làm theo những gì bà bảo thôi, nên có gì bà thông cảm cho tôi nhá. Ok, được rồi. Chúc các bạn đi chơi vui vẻ nhá. Bye bye. Ê, mày với con Ly sao đấy? Chả có gì đâu, thôi đi căng tin đi. Ok. Ê, mày với Đơn Tùng sao đấy? Lại cãi nhau à? Chia tay rồi mệt quá à. Mày cũng đừng nhắc tên nó trước mặt tao nữa. Nè, sữa này. Uống không? Không cần. Ê Phương ơi, tao với mày đi căng tin đi. Đi với tao. Thì đi. Ê Huy ơi, mày vào giữa ngồi đi, cho tao ra ngoài ngồi cho. Đổi lắm gì? Tao quen ngồi ngoài này rồi. Huy ơi. Hả? Thôi, tao không đổi đâu. Với cả tao sợ cô Yến nói lắm. Thôi, mày cứ ngồi đấy đi, tao không đổi đâu nhá. Đéo hiểu được cái nước gì cả. Mày á. Với ca thì các em nhỉ? Ê, dậy đi kìa. Thầy sống bây giờ đấy. Ca là số nguyên hiểu chưa? Đấy. Dậy đi, Vậy cả thầy nắm xuống được kìa. trường hợp. Mày bị điên nào? Kệ tao. Tao làm thì sao? Nhỏ thôi, thầy. Kệ mẹ tao đi. Như thằng điên ấy. Nào, giờ lớp mình tiến hành thảo luận nhóm đi. Thế cái bàn thằng Tùng với cái Ly không thảo luận nhóm à? Ê Phương ơi, con này mày làm chưa? Này, hai đứa nó lại làm sao đấy? Dạ chúng nó mới chia tay đấy cô. Mày thằng Sơn nhá. Sơn ơi. Ui giời nhời. Lại cãi nhau à? Khiếp thôi ấy. Hai đứa chúng mày ấy cứ như là chó với mèo ấy. Mà cái thằng Tùng kia cũng kém cơ. Thấy bạn gái mình giận phải biết ra dỗ chứ. Đằng lên để bạn gái giận không nào. Tô. Ê rủ thêm thằng Tùng cho đủ 5 đứa đi. Mày thử nhìn hai đứa nó kìa. Tùng ơi, chơi game không? Không chơi đâu. Nó không chơi. Ê, tao có cái này hay này. Cái gì đấy? Đùa chứ. Mày con nhau chúng mày à? Dạ con thưa cô. Ai đó vào lớp đi em. Dạ con ở bên lớp cô Nhung bảo con là mang cái bản báo cáo này sang để nộp cho cô ạ. Thế à? Mang vào đây đi em, nhưng em mang vào cho cô nào. Em đi ơi. Dạ đây ạ, cô có thể xem qua ạ. Dạ. Em ơi, chơi gì với Em ơi. đi học với bạn anh nào. Sao à? Quen ai với lớp này à? Dạ không ạ. Thế sao mà cứ cười tủm tỉm mãi thế hả em? Hay là kết anh nào với lớp cô rồi đúng không? Không cô. Con đâu quen ai với lớp cô đâu. Này. Dạ, con cảm ơn cô ạ. Dạ vâng ạ, tí về con sẽ bảo ạ. Cô ơi, cô bảo với bạn lớp cô đi ạ. Mấy bạn đi cứ lấy điện thoại ra quay em đi. Nào, mấy anh này không trêu em mà. Kiểu cô. Rồi để cô nhắc mấy bạn nhá. Có gì mang về cho cô Nhung giúp cô nhá. Dạ vâng ạ. Rồi, thế có gì em về lớp đi nhá. 21 cần gì Vâng cô ạ. nha. Con xin phép cô con về lớp ạ.